Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Minh Ellie của chúng mình. Thì tiếp tục hành trình khám phá những vùng đất mới của Việt Nam. Thì hôm nay chúng mình đã có mặt tại Bắc Ninh. Thì nhắc tới Bắc Ninh là có rất nhiều làng nghề các bạn ạ. Thì hôm nay chúng mình đã đưa các bạn đến với làng nghề Đình Bảng, với nghề truyền thống là nghề làm bánh phu thê. Và hôm nay chúng mình đã có mặt ở trước cửa nhà nghệ nhân làm bánh phu thê là Minh Thu. Thì hôm nay chúng mình sẽ đưa các bạn vào trong để khám phá xem là quy trình này, các bước này, và gọi là những cái gì mà chưa bao giờ được nhìn thấy để trong một cái cách để làm ra một cái bánh phu thê như nào. Thì chúng mình sẽ cố gắng đưa cho các bạn xem những cái thước phim hay nhất để người hiểu hơn về quy trình làm ra một cái bánh phu thê như nào. Và xin mời các bạn đi theo chúng mình vào đây nhé. Thế là bánh phu thê này làm từ bột gì hả bác? Làm từ bột nếp lọc. Bột nếp lọc. Bột nếp lọc. Vâng. Bột nếp và bánh đỗ xanh. Đỗ xanh. Vâng. Đỗ xanh, dừa, Dừa. đường kính trắng. Vâng. Thì trong các nguyên liệu ấy thì có nguyên liệu nào mà chỉ ở vùng này có không bác? Hay là mình nhập được ở... Ngày xưa thì chỉ có vùng này có thôi, nhưng mà bây giờ thì Hà Tây. Dạ. Hà Tây nó làm cái bột. Bột nếp lọc này. Bột nếp lọc. Vâng. Bây giờ mình nhập ở Hà Tây. Vâng. Còn đỗ xanh thì mình dùng được. Đỗ xanh thì mình vẫn phải nhập của các cái đại lý. Dạ vâng. Nhập đỗ ngon thì là ngon nhất thì là vẫn là cái đỗ của đồng mỏ. Vâng. Là thơm ngon nhất. Vâng. Bác cho con hỏi là cái màu vàng của cái bánh phu thê ấy là lấy từ cái màu vàng là màu vàng của quả rành rành. Quả rành rành. Ở ngoài kia đấy. Rồi. Mà sao con thấy quả đấy? Vâng. Từ một quả rành rành đấy. Là mình làm nhau để lấy được cái màu đấy hả bác? Mình đun lên. Đun quả đấy lên. Đun quả lên. Nó ra nước. Lấy nước. Lấy cái nước cho vào. Cho vào bột. Cho vào bột. Vâng. Đấy. Nó thấy màu rất là đẹp. Cái màu nếu mà cho vừa thì nó thành cái màu vàng đẹp. Dạ. Nếu mà cho nhiều quá thì nó lại thành cái màu đậm, hơi đỏ đỏ đậm. Cái bánh phu thê của mình là chỉ màu vàng thôi nhỉ? Phu thê của mình chỉ có màu vàng. Vâng. Ngoài màu vàng ra không còn màu gì cả. Vâng. Thế là cũng là bí quyết và còn là công thức riêng rồi thì nó mới ra được cái màu vàng đấy, chứ không phải là cứ cho vào là ra màu vàng. Đúng rồi. Nói chung là công thức riêng của từng nhà. Dạ vâng. Như cái nghề làm bánh nhà mình này thì bây giờ làm quanh năm mà. Nghề bánh bây giờ thì đúng là quanh năm mà. Vâng. Độ 20 năm nay là làm quanh năm. Vâng. Gần 20 năm. Thế là đều việc. Nhưng mà mùa hè thì cũng ít hơn. Nhưng thông thường người ta sẽ dùng vào bánh này vào cái dịp nào nhiều nhất hả bác? Cái bánh này là dùng vào đầu năm, cuối năm. Đầu năm dịp Tết Nguyên Đán. Cái thứ hai là cái ngày 15 á, 15 tháng 3 á. Vâng. 15 tháng 3. Thập phương về nhiều, cái là dân ở đây là khách về nhiều, người ta gói nhiều, người ta biếu. Vâng. Bánh phu thê này có từ lâu đời bác nhỉ? Cái bánh này thì từ lâu đời rồi, từ thời vua nhà Lý ấy, thì nói chung là cái truyền thuyết ấy thì xa xưa có thêm người nói nọ người nói thế kia. Dạ. Mình chả biết, mình lớn lên về sau này thì biết là như truyền thuyết kể lại là cái thời bà Hoàng Nguyên Phi ỷ Lan. Dạ. Đấy. Cái bà binh quy bái tổ về quê hương Đình Bảng này, quê chồng mà. Dạ. Đấy, nhưng bà dự cái lễ hội 15 tháng 3 thì dân làng đây thì cứ tổ chức thi cái gói bánh phu thê này. Đấy.
Thế thì trong quá trình ấy thì cái bánh phu thê này thì có 2 cái sau khi mà đã chín rồi ấy, Dạ. người ta buộc vào với nhau. Vâng. Đấy, người ta quấn cái là đỏ. Đấy, thì bà ăn thấy ngon thì bà thấy thế thì bà đặt cái tên gọi là bánh phu thê. Đấy là mình nghe truyền thuyết là như thế. Thế có người thì bảo là vua Lý Thánh Tông ấy đi đánh trận ấy thì quê hương Đình Bảng là gói cái bánh này gửi ra tiền tuyến. Đấy, cho binh sĩ ăn thì vua ăn thấy ngon. Ngon thì trong cái bánh đấy có 2 cái kẹp vào nhau thì vua đặt tên là cái bánh phu thê. Đấy là cái truyền thuyết thì mình chẳng biết cái Dạ này. vâng, mỗi nào là thật đúng không ạ? Hay. Đó là nghề truyền thống của làng mình và hầu như nhà nào cũng biết làm. Nhà nào cũng biết làm. Vâng, nhưng mà vấn đề là kinh doanh được hay không thì là câu chuyện. Vâng. Thế Chứ là còn nếu như mà người dân Đình Bảng nói công thức như ngày xưa thì như cái tuổi chú bây giờ là 67, 68 ấy. dạ. Đấy. Thì cái công thức thì ai cũng biết. Ai biết. Dạ. Đấy, thì nhưng mà còn gói làm hay không thì mỗi người một ngành nghề khác nhau, mỗi người giống như kiểu là gói bánh chưng là ai cũng biết, nhưng mà vấn đề là ai có làm hay không. Có làm được hay không? Gói lên nó lại lộn mề thì các thứ ai khéo tay làm được. Với lại công thức ví dụ như mỗi nhà một kiểu, bố mẹ mình mà truyền lại cho mình mà được ngon thì nó thành ngon. Dạ vâng. Còn đó là nhân. Dạ. Đỗ này thì mình nấu chín rồi bạn. Phải nấu chín chứ. Vâng. Đây công đoạn chú rửa lá dong. Lá chuối, lá dong đều phải rửa. Cái lá chuối thì sau rồi rửa xong bắt đầu cho cái máy giặt này quay. Vâng. Quay nó hết nước, xong rồi lấy đèn phơi. Vâng. Nó dịch. Đó là rửa xong rồi quay bắt khô. Bắt khô. Xong rồi phơi phải khô luôn thì mới dùng được. Mình làm một vài hôm thì là mình phải làm như thế thì nó mới không bị ôi lá. Dạ vâng. Chứ mình mà không cho hết nước thì nó sẽ bị nó có mùi. Dạ. Thế để ra được một cái lá thì một cái bánh này cũng cần thời gian nhiều đấy. Dạ vâng, chứ không phải đơn giản là chỉ là rửa là dùng được luôn. Đúng rồi. Cái công đoạn làm đu đủ cũng vất. Làm đu đủ cũng vất ạ. Dạ. Đu đủ phải gọt hết lá xanh này, vỏ xanh này. Vâng. Xong đó là lạo ra. Vâng. Lạo ra như là người ta là nộm đấy. Dạ. Xong bắt đầu mới là ngâm nước phèn. Vâng. Xong rửa sạch. Rửa sạch xong cũng cho cái máy để quay. Vâng. Cho nó hết nước. Vâng. Nước đấy thì mới làm được bánh. Thế thì như chú nói thì công đoạn nào cũng thấy có một cái gì đó rất là khó riêng. Cái gì nó cũng có. Vâng. Cái lá dong này cũng phải phơi khô đúng không chú? Cái này thì cứ bó vào đây xong là nó ráo nước mà.
Cái này thì lá rong thì không phải ớt. À, không còn khô. Như làm một cái bánh phu thê này thì có bao nhiêu công đoạn rồi chú? Làm bột riêng, làm nhân riêng. Bột này, Dạ. làm bột này, làm nhân này, làm vỏ bánh này. Vâng. Rồi thì ninh hạt sen này. Vâng. Đấy. 4-5 công đoạn. Vâng. Đấy là công đoạn mà mình chủ chốt, còn lại những cái công đoạn mà trước khi đấy nó còn rất nhiều nữa. Và để mà làm được ví dụ như là gói thì cũng phải rửa lá, phải ngâm lá, phải phơi lá. Rất là nhiều bước. Lá chuối này là mình gói bên trong hả bác? Lá chuối thì quét dầu gói bên trong. Vâng. Lá rong gói bên trong nó dính. Dạ. Cho nên là phải gói lá chuối. Nhìn một bánh nho nhỏ như thế thôi mà. Nhiều công đoạn. Quá trời công Ôi đoạn. giời ơi, cháu còn chưa biết bột lọc bột nữa. Dạ. Cái 1 cân gạo lọc có 3 lạng bột thôi. Bột nếp lọc mà. Là bột nếp lọc đấy ạ. Vâng. Đấy gọi là bánh đặc sản. Vâng. Cô rửa lá như thế này thì mình phải để cái ví dụ như là tiểu tiết như thế nào để cho bánh nó ngon hơn ạ? Cháu biết không, cái lá chuối thì phải chọn cái lá màu sáng đẹp cho vào trong cái bánh. Như là cái lá này nó có chấm chấm như thế này cô lại cho lót ra bên ngoài. Cái lá nào đẹp như thế này thì cô sẽ cho vào trong cái bánh để đặt cái bánh vào đây. Còn cái này là mình để bên ngoài, nó không ảnh hưởng đến cái bánh. Đấy, cái bánh nhìn nó đẹp. Cái này chấm chấm này sau đó hình vào cái bánh thì nó xấu. Mà rửa lá thì cháu phải lưu ý là rửa cọ hết cả cái đầu cái mép này này, nó sạch, nó không bị bẩn. Nói chung là nó vẫn còn phấn lá chuối. Khi bóc cái lá bánh ra là trong cái bánh nào nó vẫn còn cái phấn này này, nó thôi ra lá thì khách người ta cứ tưởng là mốc nhưng mà không phải là mốc, nó có cái phấn lá chuối này này, nó thôi ra. Đây, mình được phân công rửa lá cho bác. Trời lạnh thế này rửa lá cũng ra gì vào này nọ hết ạ. Kỹ vào, sạch vào. Sạch ra. Mỗi ngày nào bác cũng rửa đấy. Bao nhiêu đây nữa. Nhưng mà giờ mới xong thì đây chắc là mình phải rửa cả ngày hôm nay. Rửa lá cũng là một công đoạn rất là quan trọng, không làm bánh. Để bánh được giữ lâu này, không để lâu không bị mốc nữa. Cái rửa lá rất là quan trọng. Giờ cho vào nấu chín cùng luôn với đỗ xanh. Đây là các bạn làm nhân nha các bạn nhé. Đỗ sau khi nấu xong, đỗ với dừa nấu xong. Ôi, rất là thơm luôn, mùi bốc lên thơm lắm. Hạt sen là bác đã chế biến trước rồi. Hạt sen vào. Mắc bánh lên, đảo lên. Mắc vào đường. Wow, thơm thế bác. Nhân thơm ơi thơm. Ôi kiểu là nhìn nó rất là hấp dẫn đấy. Quyện với nhau luôn. Quyện. Đấy, đỗ xanh nấu chín lên đánh lên. Xong rồi có một chút sợi dừa đúng không? Dừa đấy. Dừa, hạt sen. Hạt sen nữa. Hạt sen. Như một mẻ nhân này được bao nhiêu cái bánh hả bác? 100 cặp. 100 cặp.
để khuôn. Tất cả cái này đều có công thức hết rồi. Nên là đỗ bao nhiêu, đường bao nhiêu là vừa hết rồi. Không phải nếm. Chú ơi, nhân này là mình cho ra khuôn xong để nguội rồi mình gói đúng không chú? Rồi để nguội thì mới cắt được. Cắt. Đấy, đây mình đã phân ô rồi đây này. Đấy. Hóa ra là mình để vào khuôn nguội đi xong bắt đầu mình lấy ra mình cắt. Mình cắt. Cho nên là làm cái này bảo vội, không vội được mà. Dạ. Nhá. Các cái quy trình của nó là không vội được. Nếu mà đã làm nhân như thế này thì nó phải có 2 tiếng sau thì mới làm được bánh. Đấy, làm cái bánh thì nó phải mất khoảng 1 ngày. 1 ngày. Nhưng mà ăn thì nó rất cháu nghĩ là nó đơn giản anh. Giờ nó lại Khi các bạn mua một cái cặp bánh xong các bạn bóc ăn thì rất là nhanh, nhưng mà để mà ra được cặp bánh thì nó cũng rất nhiều công đoạn. Đấy, nên hôm nay chúng mình đến đây quay từ đầu đến cuối tất cả các công đoạn các bạn xem để biết được ra một cái bánh nó phu thê nó bao nhiêu công đoạn, thời gian mất bao lâu thì mình sẽ thực tế luôn cho các bạn xem. Đây, nhân này các bạn. Nhân bắt đầu để Bác bật quạt để cho nhân nó nguội. Làm đúng từ sáng đến tối, sau đó lại còn ship bánh đi bán đấy chứ lại còn xong bắt đầu nó cho nên. Và khi mà mình được xem tất cả các quy trình làm bánh thì mình sẽ trân trọng hơn rất nhiều. Không đơn giản là chỉ bóc ra và thưởng thức. Bên này có quay như thế này mới biết là các công trình cái bánh này là quá sạch sẽ. Dạ vâng. Rất sạch sẽ, từ khâu chuẩn bị lá, gói, từ màu bánh cho đến tất cả nguyên liệu. Nhân. Không có một cái gì là cái chất bảo quản ở đây. Anh nhân này sẽ để đấy 2 tiếng để cho nó không nguội hẳn rồi nó mới cắt. Các bạn cứ đặt nó phẳng ra nữa. làm như thế không chắc đúng không bác? Không phải cho nó phẳng, nó phải cái thía như thế này nó chống cái độ co. Nếu mà không thía như này thì các cái thành này sau nó co vào, nó bị sâu vào như thế này thì nó co để ăn đều hơn. Vâng, đấy mình phải khía này ra để cho nó nguội, co vào. Nếu mà mình không chía thế sau này nó co hết các hai cái bên cạnh này vào. Nó co cái vạch này nếu mà chú gói bánh bé bé cho đám cưới là 10.000 là cái vạch. Vâng, vạch nhỏ. Vạch nhỏ này là người ta làm cái bánh 10.000 cho những đám cưới này, đám ăn hỏi. Vâng. Đây là đu đủ nạm. Đu đủ. Đu đủ nạm cho vào đây. Đây là trong vỏ bánh là có đu đủ, đúng không anh? Đúng rồi, đu đủ này xong rồi màu cả rành. Nước rành đây các bạn nhé.
Rành rành để đánh lên trước rồi. Xong rồi mình ủ. Đây mình để ra bột nó ngấm nước thì Cái bột này mình cho nó nghỉ lâu này. Tầm 20 phút là làm được. Dạ. Nhưng mà bây giờ vấn đề là nhân nó không chưa nguội. Dạ. Mình để càng lâu thì nó ngấm bột nó dẻo. Dạ. Làm đỡ chảy. Đây. Bột với đu đủ đánh xong đã cho nghỉ khoảng 20 phút các bạn ạ. Sau đó sẽ cho thêm một chút nước vào để đánh thành bột. Màu lên rất là đẹp này. Màu vàng. Đây là quả dành dành các bạn nhé. Khi mà quả dành dành nó vàng, nó mềm mềm như này rồi thì ở đây các anh các chị với các bác sẽ bóc ra và lấy được cái hạt như này. Hạt như này sẽ phơi khô, nếu mà dùng luôn phơi luôn, còn không thì sẽ cấp đông. Sau đó rồi sẽ dùng nước sôi đổ vào để nó ra cái màu như vậy các bạn xem, cho vào bột. Đó, ra cái màu vàng của bánh. Cậu đừng có quay bạn này. Tớ chưa làm được. Đó, bẻ cao lên, bẻ cao lên. Chỉ có mẹ em mới ra không? Đây là gói ví dụ như là một cặp bánh có 2 cái thì là sẽ bao gồm 2 lớp lá chuối, 2 lớp lá dong chín nhá. Còn nếu như mà người ta thích gói lá dong xanh thì thêm 2 lớp lá dong bên ngoài nữa, tức là 4 cái lá dong và 2 cái đầu lá chuối. Công vừa là Bạn gói rất rất là nhanh luôn. Đây là công đoạn rất quan trọng trong làm bánh. một công đoạn rất quan trọng trong làm bánh. Chính là làm năng lượng. Nấu cơm. Nấu cơm. Mà ở làng này rất là hay nhá. Những người mà lên đây bán bánh phu thê ấy, thì đa phần là sẽ là phụ nữ. Nên là chồng sẽ ở nhà nấu cơm. Nhưng vợ ở trên này bán hàng thì ở nhà chồng sẽ nấu cơm, và buổi trưa sẽ mang cơm lên cho vợ. Tất cả những cái công việc ở nhà là làm bánh này, rồi làm các loại lá này là chồng ở nhà làm. Đấy, chồng mới là người ở trong bếp chính, còn vợ sẽ là người bán hàng. Rồi khi các cô bán hàng ở bên ngoài kia. Bên kia hầu như là các cô hết. Chồng phải ở nhà cơm nước thôi. Tuyệt vời. Đây là ở làng Đình Bảng là con trai là nấu ăn rất ngon. Thì các bạn bắt đầu đánh tiếp bột để cho nước vào. Trước nhọc bằng tay là một khối bột này phải rồi 15 đến 20 phút nhọc tay. Bây giờ chỉ 4-5 phút là xong. Thì cái bánh này nếu như mà cái người mà nó bán đủ nó này mình này mà người ta ẩu một cái là mình cũng bị hỏng đấy. Ví dụ như mà người ta phải ngâm nước phèn này, xong đó người ta bắt người ta phải rửa sạch, xong người ta mới bắt khô. Nhưng mà người ta mà bỏ công đoạn ngâm phèn ấy là hỏng bánh ngay. Là khi đánh lên như thế này là cái sợi đu đủ nó nát hết. Nó không được nó không cứng.
Đâm ra là hỏng bẻo bột ngay. Dạ vâng. Đu đủ ngâm phèn lúc mà mình đánh bột này nó vẫn còn nguyên sợi. Đúng rồi. Xong. Quét một lớp dầu lên. Nó phải gì? Vâng. Ôi, nó rất là kết dính mà nó kiểu nó chặt đúng không bác? Ấn mạnh thì là rắn, nhưng mà ấn nhẹ thì là mềm. Đây cậu cắt vào bánh. Nhân cũng đều mà vỏ bánh cũng đều các anh nhé. Đều. Thì tháng riêng ấy mà ở trong này là 4 người. 4 người này, còn bác chỉ có làm nhân. Con nhìn như đây kiểu là trứng ấy nhở? Món trứng ốp. Ôi, trông nhìn rất là hấp dẫn ấy. Kiểu nhìn như thế này là kiểu cảm giác là mình nhìn đói thì muốn ăn luôn ấy. Bác ơi, cho con hỏi là trong cái công đoạn làm này á, thì cái công đoạn nào, cái công đoạn mà bà sự tỉ mỉ và chỉn chu nhất và quan trọng nhất của bà? Đấy, chung là cái bánh này thì cái công đoạn nào thì cũng là quan trọng, nhưng mà cái tỉ mỉ nhất và quan trọng nhất thì là vẫn là cái khâu làm bột. Đấy. Anh làm bột thì anh phải chọn được cái gạo ngon. Thứ nhất là gạo ngon, phải tùy từng thời điểm anh làm, ví dụ như làm bột đẹp nhất là phải tháng 8 đến tháng 10 cái đó thanh. Đấy, thì cái bột nó sẽ không bị chua, chứ anh làm mùa hè mà nó nóng quá, trong cái lúc mà gạo bột ấy, mà nó bị nóng quá thì nó hay bị chua bột. Chứ còn cái khâu làm thì cái bánh này nó cũng quan trọng. Nữa là cái đu đủ. Đu đủ anh làm sao anh chọn được những cái nguyên liệu, những cái quả nó bánh tẻ nó không được chín, thì nó không được ngon quá, không bị ngon quá thì cái sợi đu đủ nó sẽ mất lát.
Thứ hai là anh phải ngâm rửa sạch sẽ, vắt khô. Còn về cái nhân ấy thì cái anh cũng phải biết chọn được cái loại đỗ ngon. Đó. Đỗ ngon thì cái nhân nó mới ngon. Ví dụ như là hạt sen, nếu như mà anh mua hạt sen nam thì nó sẽ không thơm bằng hạt sen bắc. Đấy, hạt sen bắc thì nó thơm hơn, mà nó cái hạt sen nó to hơn. Đấy, hạt sen nam thì nó không được thơm, nhưng mà hạt cũng lại nhỏ. Cho con hỏi thêm một chút được không ạ? Là điều gì làm nên cái hương vị đặc trưng của cái bánh phu thê đình bảng hả bác? Cái hương vị đặc trưng của cái bánh phu thê này là không hương liệu, không phụ gia. Nó là toàn là bột, cũng là của gạo thôi, với lại đủ. Các cái nguyên liệu thì toàn nguyên liệu tự nhiên. Đấy. Bột nếp rồi thì đỗ không thế, đỗ cũng là nguyên liệu tự nhiên thôi, chứ không cho hương liệu vào, cho nên là cái bánh của chúng ta nó thơm của cái mùi gạo nếp nhiều hơn là cái gia vị, nhưng nguyên liệu không có. Tiếp theo thì chúng mình sẽ đến cái công đoạn mà gói bánh. Thì đầu tiên là mình sẽ như thế nào nhỉ? Cái lá này Gói bánh thì sẽ có 2 lớp lá. Là có lớp lá bên ngoài với cả lớp lá trong. Thì lá trong sẽ chọn những cái tàu lá đẹp. Thì đây, em chọn sẵn cho chị ở đây rồi. Đây, đặt lên thành hình dấu cộng. Vâng. Sau đó chị lấy chổi quét một cái lớp dầu. Mục đích của cái việc quét dầu này là để chống dính cho cái bánh. Khi mà bóc bánh ra nó sẽ lóc, nó không bị dính vào lá. Rồi, sau đó mình lấy một cái bánh đặt vào giữa, chính giữa. Đây. Wow, nhìn cái bánh Đây, màu lấy rất là bánh đẹp. nó còn một ít bột này. Đấy, xong rồi một tay nhá, tay phải là mình sẽ ấp vào trước. Đó. Sau đó mở ra như thế này. Đấy. Sau tay trái là sẽ ấp mảnh còn lại vào. Sau đó giữ 2 đầu. Rồi, chị gói cỡ như này là đúng rồi đấy. Bình thường nhá, cái bánh mình sẽ để cho nó một ít không gian ở bên trong để nó thở này. Nhìn thấy là cái bánh nó vẫn còn một ít chỗ hở để nó nở ra. Đấy, thì cái bánh của chị là đủ rồi. Đấy, không gian thế là đủ rồi. Bây giờ chị giữ 2 đầu, chị ướm trong cái bánh nào giữ 2 đầu. Sau đó chị gấp 2 mảnh này, gấp cái mảnh ngoài này. Cả mảnh ngoài này nữa. Gấp mảnh ngoài lên để kín được cái bánh. Đây. Đấy, thế là hoàn thành một cái bánh gói lá chuối. Khá là đơn giản thôi. Cái bánh này thì đến công đoạn tiếp theo là em trai này em sẽ gói thêm một lớp lá rong ở ngoài nữa. Cái việc gói lá chuối ấy, thì để là bảo quản cho cái bánh nó tốt và định hình được cái bánh. Còn cái lớp lá rong ấy gói sẽ giúp cho cái bánh nó vuông, khi mà hấp lên nó chảy ra nó sẽ theo cái khuôn hình vuông đó. Nên mọi người nhìn qua thì tưởng là chỉ gói một lớp lá chuối, một lớp lá rong nữa xong, nhưng mà thực ra là để mà gói được thì mình còn nhiều cái công đoạn khác. Ví dụ như là chọn lá như thế nào để cái bánh khi mà gói lên nó sẽ lóc bánh, chứ nhiều nhà gói ấy, là ví dụ như là họ không biết làm bột chưa đủ độ, hoặc là cái bánh cái lá họ không biết chọn ấy, thì khi mà bóc bánh ra bánh rất là dính. Nhiều khách hàng đến với nhà em xong rồi cũng bảo là tại sao mà ăn bánh ở những chỗ khác bóc bánh ra nó cứ dính nhằng nhằng ấy, là họ cũng chưa có cái biết cái cách để lựa chọn lá, chọn bột đó. Với cả có nhà hoặc là họ cũng quét dầu chưa đủ, hoặc là ví dụ như là họ quét dầu nhiều quá nó cũng sẽ bị chảy ra bên ngoài. Thì cái bánh nó chảy ra vỏ ngoài nó sẽ lại dính dính. Ra một người mà gói lá rong là phải nhanh gấp 2 lần người gói lá chuối.
Trước này. Cái bánh của chị là đang hơi hình thang rồi này. Nhìn bên ngoài là sẽ thấy á, hai cái đường này nó chưa song song với nhau, nó phải vào như thế này thì mới song song với nhau, không nó sẽ thành hình thang. Đây mình có thể bóc cái bánh ra, cái chỗ này nó bị rách này, bột nó cũng có thể chảy ra từ đây. Nên là cái lá chuối khi mà chọn lá ấy, cũng sẽ phải chọn cái lá dẻo, và những cái chỗ bị rách này mình có thể vá nó lại. Mình có thể vá bằng cách là mình lấy thêm một lớp lá nữa, vá những cái chỗ rách này lại để bánh nó sẽ không bị chảy ra. Đấy, thế là để mà gói được một cái bánh này thì cũng sẽ kỳ công, cũng sẽ mình cũng phải hiểu được cái bánh Đấy cũng rất là khó đấy, chứ không phải đơn giản đâu nhá. Mình nhìn thì có vẻ là đơn giản thế thôi. Đấy, đúng nhưng rồi, mà đến lúc mà làm vào rồi thì mới biết là càng làm nhiều sẽ càng vỡ ra nhiều. phải khéo tay, chứ nếu không thì như mình này, cái lá nó rất là bình thường như thế này, nhưng mà mình gói ấy, phải hiểu sao nó lại rách luôn. Chị có biết vì sao mà cái góc ở bên phải lại phải gấp cái lá ra ngoài không? Không. Để lúc mà chị bóc cái bánh này ra ăn ấy, nó sẽ dễ bóc hơn. Nếu như mà ấp thẳng vào như thế này thì cái này nó dính vào lá thì rất là khó để bóc ra. Nhưng mà mình làm thêm một bước như này thì cái người ăn bánh ấy, người ta mở cái này ra, người ta chỉ việc cầm vào cái này, người ta kéo ra thôi. Đúng rồi. Và sao mình thấy ăn bánh nhà mình ấy, mở bánh ra ấy, ăn rất là dễ. Vâng. Đấy, từ những cái bước nhỏ nhỏ đấy thôi thì mình cứ cải thiện dần dần để cho trải nghiệm của khách hàng tốt hơn. Cái lá mà nhà em mua ấy là cái lá chuối tây. Vâng, mua về một tàu lá như thế là mình sẽ xé ra thành những cái mảnh vừa gói. Sau đó mình mang đi rửa như lúc nãy chị ngồi rửa đây. Rửa xong rồi sẽ phơi để cho nó héo đi thì nó không bị giòn. Hoặc là một số nhà họ cũng có thể là hấp lên, hấp qua cái bánh, hấp qua cái lá, sau đó mới đem gói thì cái lá nó sẽ mềm hơn. Nhưng mình gói có cái tay nghề hơn thì mình sẽ chỉ cần phơi lá thôi, mình không cần phải hấp. Nên hấp nó cũng có ưu điểm là nó mềm, nhưng nó cũng có những nhược điểm là ví dụ như có những cái chỗ rách mà mình rất là khó nhìn, mình khó vá. Đối với cái lá to này, đây đầu tiên ở đây này, Rồi đấy. Còn hấp tấp lắm. Rồi vào đây này, cuộn một vòng đấy. Như thế là cắt được rồi. Đây mình cắt Đây, cắt đến đây, cắt đúng đến mép bánh. Vâng. Rồi sau đó dựng cái bánh lên, dùng 2 ngón tay dựng đầu bên kia, lật mặt bên kia lên. Đây, lật mặt này ra ngoài đấy. Rồi, đúng rồi. Gấp lại, bên trên cũng thế. Mục đích của cái việc vuốt bánh như này và gấp lại để cho cái bánh nó vuông. Nhìn nó rất là vuông vắn đây. Đây, nhìn rất là đẹp luôn này. Rồi, học được nghề rồi. Học được nghề rồi bánh rồi. Chắc phải mình gói cái này hơn, mình không gói được cái kia. Đúng rồi, gói lá dong sẽ dễ hơn. Rất chặt luôn. Nhưng mà sẽ vẫn phải có những cái khe hở để hơi khe hở lên, hơi nó lên thì bánh nó mới chín được. Còn nếu mà xếp dính vào nhau như này thì là nó sẽ sống ở giữa. khe hở. Một nồi này thì được khoảng bao nhiêu cái đấy? 40 cái. Nồi này là được 40 cái. Nó cặp 20 cặp. Thế mà thì phải có những cái khe hở này thì bánh mới chín được. Không nó sẽ sống. Đấy, mèo bánh luộc khoảng 35 phút được mèo bánh này các bạn.
bánh chín rồi thì phải mở ra. Dính vào người. Phải kiểm tra cái bánh, có những cái là nhìn cái lá nó xanh xanh ấy. Đây, cái bánh này là sẽ chưa chín kỹ. Đây, vẫn còn hơi thấy một chút. Đây, sẽ cho vào hấp tiếp. Tức là sẽ khi mà xếp bánh ấy, có những cái bánh nó chạm vào nhau, nó dính, nó chưa đủ hơi. Xong đẹp chưa? Đây. Ươm. Nó trong này, nhìn thấy những cái sợi này là sợi đu đủ này. Đấy. Bánh bây giờ ăn đấy nó sẽ hơi mềm. Còn nếu như mà để nguội, thường là mọi người mua bánh này em sẽ dặn là sang ngày hôm sau ăn sẽ ngon hơn. Hoặc là muốn ăn ngay thì về để vào ngăn mát tủ lạnh khoảng 2 đến 3 tiếng thì cái bánh nó sẽ se lại và nó ăn nó sẽ dẻo dai hơn. Còn mới ăn này nó rất là mềm. Đấy, lúc nãy quét một lớp dầu thì bánh nó rất là lắc. Đấy, nó không bị dính. Không biết bánh nào là bánh chị Minh gói. Đấy, sau khi mở bánh ra mình lại gấp vào để cho ráo nước. Điều mọi người không biết đấy, cứ bảo sao lại làm mở ra gấp vào rất là tốn công, làm gì có mục đích của nó cả. Thì vẫn giữ được, để cái tay này sẽ gấp lá lại và vuốt cũng được, không vuốt cũng được. Rồi gấp vào. Vâng, xong rồi cầm lại một tay để xoay. Đây. Vâng. Đấy, xong lại 2 ngón tay vuốt vào 2 mét. Đấy. Lá nó dài thì mình sẽ gấp lại. Gấp lại như thế này, xong Vâng. gấp tiếp. Đúng rồi. Đấy, thành quả cái bánh nó vuông là được. Đấy, rất là dễ. Khá là xinh. Vâng. Nói chung là không khó, cứ ở đây một ngày là biết làm bánh. Chỉ là nhiều công đoạn thôi. Đấy, sau đó mình sẽ buộc 2 cái đầu gấp này lại như này để nó không bị bung ra. Đứt cả tay. Rách cả dây rồi. Thôi cũng chấp nhận. Cũng tạm chấp nhận. Wow. Đây là đẹp rồi. 10 gói này là đẹp rồi. Đây là kết thúc hành trình khám phá một ngày một buổi để mà khám phá được cái quy trình ra làm bánh phu thê ấy. Thì chúng mình thực sự là gọi là gì nhỉ? Gọi là nghĩ là một cái cặp bánh nhìn nó rất là đơn giản này thôi ấy. Nhưng mà khi mà mình vào mình chứng kiến tất cả các bước để làm ra một cái bánh, nó rất nhiều các công đoạn. Và khi mà chứng kiến được cái công đoạn đấy ấy, thì mình thấy công làm ra một cái bánh này ấy, nó rất là nhiều luôn. Và khi mà nhìn được các công đoạn làm ra một chiếc bánh thế, mình ăn chiếc bánh mình thấy nó rất là xứng đáng luôn. Và hôm nay clip đến đây là kết thúc. Thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết clip này. Và hẹn các bạn ở những clip tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào và hẹn gặp lại. Nếu các bạn thấy hay hãy cho chúng mình xin một like và một chia sẻ nhá. Tạm biệt.